Rồi, đó, thấy chưa? Nếu mình muốn cho nó tính câu A, mình đợi học sinh nó làm chút xíu, rồi sau đó mình sẽ cho cái kết quả ra. Đó, nhấn cái nữa thì nó cho cái đề bài mới, nhấn cái nữa nó cho đáp số. Không biết câu thấy hay chưa? Rồi, đó, tiếp tục như vậy, mình cứ việc nhấn rồi mình ngừng thôi. Như vậy câu số 2 cũng vậy. Tương tự vậy. Câu tìm y cũng vậy, mình cho cái đề bài ra xong, rồi mình chờ học sinh nó giải, sau đó là mình sẽ nhấn cái kết quả. Rồi, kính chào quý thầy cô. Thì trong cái thời buổi mà bắt buộc chúng ta phải dạy online thế này, thì việc chuẩn bị những cái thiết bị để chúng ta dạy online thì cực kỳ quan trọng, nhưng mà không phải ai cũng có thể mua được. Thì ở đây tôi cũng tìm hiểu trên mạng và tôi đã tìm được cái ứng dụng Workshop này rất hữu ích ha. Nó có thể giúp cho quý thầy cô dạy tốt mà không cần phải mua bất cứ một cái thiết bị nào cả. Nếu quý thầy cô có điều kiện thì mua còn nếu không có điều kiện thì mình có thể dùng Workshop này dạy cũng cực kỳ tốt. Nếu quý cô thấy bài hướng dẫn này hữu ích, có thể cho đăng ký, like, share để ủng hộ kênh ha. Rồi bây giờ tôi sẽ vào cái phần hướng dẫn. Đầu tiên quý cô hãy xuống cái phần mô tả của tôi có đường link, quý cô click vào đường link để quý cô tải cái file Workshop về thì chúng ta sẽ làm việc. Rồi đây là cái file Workshop của tôi đây. Rồi như vậy thì khi tôi tải về rồi á, tôi sẽ mở Word lên. Rồi, như vậy thì đầu tiên là mình thấy trên cái thanh tab nè, nó chưa có quý thầy cô. Vì vậy thì chúng ta sẽ thêm nó vào. Rồi thêm nó vào bằng cách như sau. Rồi chúng ta nhấn vào Option, vào File, chọn Option. Rồi chúng ta kéo xuống phần là Add In nè, chúng ta xuống đây phần Add In ha, chúng ta nhấn vào. Rồi chúng ta sẽ xuống cái phần cuối cùng luôn quý thầy cô, chọn vào cái mũi tên là Word Add In. Rồi chúng ta nhấn vào Go. Rồi đây, chúng ta có phần Workshop nè. Còn lúc đầu là tôi đã thêm rồi, còn nếu quý cô chưa có, quý cô sẽ nhấn vào chữ S ha. Quý cô sẽ nhấn vào chữ S, rồi quý cô sẽ tìm cái file Workshop hồi nãy, rồi chúng ta sẽ add nó vào. Đó, thì chúng ta sẽ check nó vào, rồi chúng ta nhấn OK. Đó, thì trên cái tab của mình bây giờ nó có Workshop nè. Rồi, bây giờ mình sẽ làm việc như sau. Thì cái phần Workshop này rất hay cho cái phần mà chúng ta dạy cái phần bài tập quý thầy cô. Thì cái phần bài học bắt buộc mình phải xài file PowerPoint rồi. Còn cái phần bài tập mình soạn PowerPoint thì rất là cực ha. Nên mình xài cái Word thì rất là hay và rất là tiện lợi nữa. Nếu trường hợp nào quý thầy cô không biết cài á, thì quý thầy cô có thể click vào xài trực tiếp luôn cũng được quý thầy cô. Rồi chúng ta click vào xài trực tiếp luôn. Được chưa? Nó cũng hiện ra thôi. Cái file này là do tác giả thầy Quỳnh Đức Chính viết ra. Tôi chỉ lấy và hướng dẫn lại quý thầy cô thôi. Tác giả vẫn là thầy Quỳnh Đức Chính ha. Rồi bây giờ tôi mở thử một cái file để làm thử cho quý cô ha. Ở đây tôi có soạn sẵn một cái file ôn tập đầu năm. Thì ở đây các quý thầy cô thấy ha, tôi có rất là nhiều câu ở trong đây. Được chưa? Ví dụ như câu A, tôi yêu cầu là thực hiện phép tính. Như vậy thì khi thực hiện phép tính á, thì chúng ta sẽ có cái đáp số dưới này. Tôi cũng có đáp số dưới này. Rồi tương tự vậy câu C cũng có đáp số dưới này. Hoặc là cái câu 2 này, tôi cho một cái bài tập ra xong là tôi có cái cách giải. Tôi cho bài tập ra xong tôi có cách giải. Bài B cũng vậy, tôi cho bài tập ra tôi có cách giải dưới này. Câu số 3 tôi sẽ cho một bài thống đố. Như vậy trước khi mình dạy cái bài thống đố này thì mình sẽ hướng dẫn học sinh cách làm, rồi cho học sinh nó làm, rồi sau đó mình mới sửa. Như vậy là mình sẽ chiếu đề bài trước, sau đó mình chiếu cái đáp án của mình. Như vậy thì nếu bên PowerPoint quý thầy cô soạn rất là cực khổ ha. Đánh công thức nè, rồi chỉnh sửa, đây là chỉ là toán của lớp 5 thôi, rất là đơn giản, không có công thức gì hết. Còn nếu quý thầy cô là dạy toán chính thì nó có rất là nhiều công thức toán học như là căn tùm lum ở trong đó thì rất là khó khăn. Mình dạy Word là hợp lý nhất. Rồi như vậy tôi sẽ hướng dẫn quý thầy cô trình chiếu nè. Rồi về mình sẽ bấm vào nút Workshop nè. Quý thầy cô thấy chưa? Mình sẽ phủ khối hết quý thầy cô, mình sẽ phủ khối hết tất cả. Ở đây nó có rất là nhiều công cụ để làm, quý thầy cô có thể tìm hiểu sau ha. Nhưng ở đây tôi sẽ hướng dẫn quý thầy cô cách là sử dụng một cách là dễ dàng nhất. Rồi quý thầy cô cứ việc phủ khối hết, rồi quý thầy cô chọn vào cái nút là Set Up Lý thuyết. Được chưa? Rồi nó hiện lên chữ xong, mình nhấn là OK. Rồi quý thầy cô thấy nó mất hết rồi. Như vậy thì mình nhấn vào cái nút là sắp thứ tự. Sắp thứ tự, quý thầy cô click vào sắp thứ tự. Đó, như vậy là mình thấy là có tổng cộng là 62 dòng nè quý thầy cô, 62 dòng. Mình nhấn OK. Rồi mình để cho nó chạy.
mình để cho nó chạy giống như bên PowerPoint á, thì mình nhấn vào nút Word Test nè, quý thầy cô nhấn vào Word Test đó, thì mình sẽ cho nó hiện ra từng dòng. Rồi đó, thấy chưa? Nếu mình muốn cho nó tính câu A, mình đợi học sinh nó nào chút xíu, rồi sau đó mình sẽ cho cái kết quả ra. Đó, nhấn cái nữa thì nó cho cái đề bài mới, nhấn cái nữa nó cho đáp số. Quý thầy cô thấy hay chưa? Rồi đó, tiếp tục như vậy, mình cứ việc nhấn rồi mình ngừng thôi. Như vậy câu số 2 cũng vậy, tương tự vậy. Câu tìm y cũng vậy, mình cho cái đề bài ra xong rồi mình chờ học sinh nó giải, sau đó mình sẽ nhấn kết quả. Rồi trong khi mình nhấn kết quả thì mình sẽ hướng dẫn học sinh nó làm luôn. Trong quá trình mình bấm á, thì nếu nó có bị chạy qua cái câu khác á, thì quý thầy cô có thể dùng nút undo để quý thầy cô nhấn lại ha. Một cái hay trong đây tức là gì? Khi mà thầy cô lỡ thầy cô đánh sai cái gì đó, thầy cô cũng có thể sửa trực tiếp được. Ví dụ như 3,2 nhân cho 0,8 đi, ví dụ mình ra là 2,56 nhưng mà mình đánh 2,55, được chưa? Thì mình cũng có thể ngừng lại, mình sửa được 2,56, mình sửa trực tiếp trên đây vẫn được chưa thầy cô? Rồi rất là hay. Rồi mình muốn trình chiếu tiếp thì mình cứ bấm tiếp thôi. Rồi nếu chỗ nào sai thì mình có thể ngừng lại, mình chỉnh sửa liền chỉnh sửa liền đó, được chưa? Thì công thức toán học mình đánh liền ở trong đây luôn. Cái phần mềm thầy Chính viết rất là hay, và để sử dụng cho dạy online là cực kỳ bá đạo luôn, cực kỳ bá đạo đó. Tôi vừa hướng dẫn với cô cách sử dụng cái file workshop này một cách chi tiết và đơn giản nhất. Còn những cái công cụ ở trong cái phần workshop này nó rất là nhiều, quý thầy cô có thể tự tìm hiểu để quý cô làm Thông qua đây tôi có một cái ứng dụng nữa giúp quý thầy cô có thể dạy hình học trực tiếp trên này luôn. Vừa dạy tới đâu chúng ta dạy tới đâu, chúng ta vẽ hình tới đó, cực kỳ hay mà không cần phải thông qua cái Sketchpad luôn quý thầy cô. Rồi bây giờ tôi sẽ giới thiệu quý thầy cô luôn. Tôi sẽ mở một cái file mới Rồi tôi mở một cái file mới luôn quý thầy cô. Như vậy thì bây giờ tôi muốn vẽ hình trực tiếp trên cái file Word luôn. Ví dụ tôi dạy hình học đi, tôi dạy phần đường tròn, tôi muốn dạy tới đâu tôi vẽ tới đó. Rồi tôi giới thiệu quý thầy cô cái phần mềm là A4 nè quý thầy cô. Đây, phần mềm A4 này thì cái link tải tôi cũng để ở dưới cái phần mô tả luôn, quý thầy cô có thể tải về và thầy cô sử dụng Rồi quý thầy cô bấm vào cái inline Rồi nhấn run. Rồi nó hiện lên thì cái thằng này nó cũng tự tựa như cái Sketchpad thôi quý thầy cô, nhưng nó rất là nhiều công cụ rất là nhiều công cụ để vẽ hình học phẳng Rồi ví dụ như tôi muốn vẽ một cái đường tròn, rồi tôi vẽ một cái cát tuyến. Rồi còn cái phần đặt tên thì quý thầy cô có thể tự tìm hiểu nó giống như Sketchpad thôi. Rồi sau đó chúng ta sẽ thoát nó đi. Đó, quý thầy cô thấy không? Nó sẽ hiện liền lên trên cái file Word của chúng ta. Rồi khi chúng ta dạy cái gì đó, rồi ví dụ bây giờ tôi muốn vẽ thêm cái đường tròn này thêm một cái cát tuyến nữa, hoặc là một cái đường tròn nhỏ nữa, thì tôi sẽ click vào, tiếp tục tôi click nó vào nha, double click vào cái hình mà mình vừa vẽ đó. Rồi tôi nhấn run. Rồi ví dụ ở đây tôi muốn vẽ thêm một cái đường tròn đó tiếp xúc với nó đi đường tròn tiếp xúc với nó. Rồi tôi vẽ một cái cắt tuyến cắt hai đường tròn này đó. Rồi tôi sẽ lưu lại thì nó sẽ hiện vào cái hình mới của mình đó. Như vậy chúng ta dạy tới đâu chúng ta vẽ tới đó, cực kỳ hay quý thầy cô. Nếu quý thầy cô thấy clip hay có thể cho nút đăng ký, like, share để ủng hộ kênh xin kính chào và hẹn gặp lại quý thầy cô.